Hello mọi người, còn có mấy hôm nữa là qua mùa xuân rồi. Mọi người đã dự định đi ngắm Sakura ở đâu chưa? Sang Nhật vừa đúng lúc vào mùa dịch nên mình chưa bao giờ được đi Hanami cả. Mong là năm nay vẫn dịch để được cùng bạn bè đi Hanami một lần cho biết cảm giác. Dù là chưa Hanami bao giờ nhưng mà ngắm hoa Sakura thì mùa nào mình cũng đi. Hôm nay mình sẽ review cho các bạn địa điểm ngắm hoa Sakura được xem là nổi tiếng nhất ở Tokyo. Đó là ga Nakameguro. Đến Tokyo thì nhà mình đi bằng tàu thôi. Nhà mình đi đến ga Nakameguro và đi bộ vào. Đoạn đường đi bộ vào đấy thì rất là nhộn nhịp, xe cộ qua lại khá là đông vui. Từ Saitama lên mà mình cảm tưởng như là được đến một thế giới khác. Đông vui thực sự. Mặc dù là đi vào ngày trong tuần nhưng mà người rất là đông, nên khung cảnh không được đẹp và lãng mạn như mình tưởng. Hoặc cũng có thể là do mình đi vào cuối mùa hoa rồi. Hoa đào ở đấy thì được trồng dọc theo con sông Nakameguro này. Nhưng xung quanh đoạn sông này thì người ta rào chắn lại hết. Nên nếu muốn ngắm cánh hoa la đa trên mặt sông thì chỉ ngắm được ở giữa những cây cầu bắc ngang sông thôi. Mọi người ở đấy thì khá là đông nên đứng ngắm hoa hơi lâu một chút thôi cũng cảm giác là làm phiền đến người khác. Và khó tìm được những góc chụp ảnh đẹp nữa. Vì vậy mình quyết định đi dọc bờ sông và xem náo nhiệt xung quanh một lúc. Điều thú vị là hai bên đường ngắm hoa có mấy kiểu hàng quán bán cà phê và đồ ăn theo kiểu take away. Hoặc là ngồi ngay trước cửa tiệm kiểu trà chanh vỉa hè của Việt Nam khá là hay ho mà mình ít khi được thấy ở những nơi khác ở Nhật. Nhưng vì mình quyết định vào cửa hàng Starbucks lớn nhất thế giới ở đây nên là không là cả quán xá xung quanh đó. Starbucks này thì nằm ở ngay đoạn giữa sông Nakameguro này. Ở đây thì có một khu riêng để lấy sổ thứ tự chứ các bác không được vào trực tiếp cửa hàng. Mình không biết là do dịch hay là do quá đông người nữa. Lúc vào xếp hàng chỉ để lấy số thứ tự thôi thì đã thấy dòng người rất là dài rồi. Lấy số xong thì nhà mình phải chờ, mình không nhớ chính xác là bao nhiêu nhưng tầm hơn 100 người nữa mới đến lượt. Ở trên vé thì có in mã QR code mà các bác quét vào đó là ra app, đếm số lượt người nữa là đến số thứ tự của mình. Lúc đó thì mình rất là phấn vân và định không vào nữa. Nhưng sau một hồi khoảng 30 phút lượn lờ Don Quixote gần đó thì còn khoảng 40 người nữa là đến lượt nên mình quyết định quay lại chờ. Nhưng vì không được vào cửa hàng nên nhà mình phải chờ ở ngoài. Mà đoạn sông Nakameguro này cũng khá là ngắn. Và lúc đó nhà mình cũng đã ngắm hết rồi nên đành ngồi chỗ này chỗ kia vật vờ chờ như này đấy ạ. Nếu bác nào có ý định vào đấy thì khuyên các bác nên đi thẳng đến đấy, book vé từ từ rồi hẳn đi chụp hình ngắm hoa. Lúc ngắm hoa xong thì chắc cũng là vừa đến lượt. Lúc vào cửa hàng này thì mình cũng khá là choáng ngợp. Điều mình thấy thú vị nhất ở đây là hệ thống trung chuyển hạt cà phê đồ sộ chạy dọc từ tầng 1 lên tầng 4. Ở đây các bác cũng có thể được tận mắt chứng kiến hoạt động của máy rang hạt cà phê. Loại cà phê đặc biệt này cũng được bày bán ở ngay trong cửa hàng. Ngoài ra thì còn có một số mặt hàng lưu niệm mà bác nào hay sưu tầm đồ của Starbucks chắc là cũng muốn sở hữu. Các bác lưu ý là mỗi tầng ở đây thì có một quầy order riêng và menu riêng. Có một số loại đồ uống đặc biệt mà chỉ có cửa hàng này bán thì các bác cũng nên thử một lần cho biết. Nhưng nhà mình thì chỉ uống cà phê thôi nên chỉ gọi đồ original. Cà phê ở đây khá là đặc biệt. Vị và mùi cà phê đậm đà nhưng lại át bớt mùi thơm và vị ngậy của sữa. Cá nhân mình thì thích cà phê ở quán bình thường khác của hệ thống Starbucks hơn. View ở ban công tầng 3 và tầng 4 khá là đẹp. Có thể nhìn hết toàn cảnh của dòng sông Nakameguro và hoa đào bên dưới. Nhưng vì là người quá đông nên nhà mình không tìm được chỗ ngồi ở ngoài ban công này. Đến đây mình cảm giác giống như kiểu là một cuộc chiến tranh giành chỗ ngồi vậy. Nhưng đối với những người nghiện cà phê như nhà mình thì ngồi ở phía trong và ngắm hoạt động của hệ thống trung chuyển và máy rang cà phê cũng khá là hay ho. Mình thấy chỗ này tuy là nổi tiếng về độ đẹp của hoa nhưng mà cũng không thể nào sánh bằng những nơi kết hợp với khung cảnh thiên nhiên khác. Nếu bác nào muốn trải nghiệm một lần thì cũng có thể thử. Bác nào có ý định đi thì nên đi sớm trước khi hết dịch. Chứ lúc mình đi là đang vào mùa cao điểm dịch và là ngày trong tuần mà đã xếp hàng mỏi mòn rồi. Đến lúc hết dịch mà Nhật Bản mở cửa cho khách du lịch thì mình nghĩ là chắc
các bác không chen vào nổi mất. Cảm ơn các bác đã theo dõi và hẹn mọi người video sau nhé.